be too much for us to bear. I don't need to tell you that it's so good. You can probably see that in the way I stare. And you know if I'm the one you call, this is gonna be too much for us to bear. Cool thôi. Rồi, lắc nha bạn này. Ok bạn nha. Ui. Ui. Ok, chúng ta sẽ bò đàn vào tiệm này. Đấy, hôm nay chặt hơn nhá. Ok, và sau đó chúng ta sẽ mở nắp ra và cho một ít nước vào. Rồi, lại xong và lọc nhá. Ok, anh em thấy chai kia chưa bạn nhá. Anh em thấy chưa? Tiệm nhá. Quá tuyệt vời. Bây giờ chúng ta sẽ cho nhiều côn vào. Đó. Lắc nha. Ok bạn nào.